You know this famous quote from Gandhi, be the change you want to see in this world? Well, I guess it starts with being the change you want to see for yourself. So let's discuss about how we can define our own future. Okay, now my concern is also about another side of the manager, which is helping their staff to develop and to learn and to grow, right? Personal development, how do you make sure I'm better next year than this year? This is also a responsibility of the manager. So who is doing it now? Thì thực ra trong những câu chuyện mà mình nói manager hay xuất hiện theo kiểu là bây giờ mình có một manager thì mà khi có vấn đề gì đó cần phải quyết định mình sẽ để manager quyết định, khi đó cần có vấn đề mà cần đặt câu hỏi mình sẽ để cho manager mình trả lời cho mình, rồi mình cứ thế mình làm theo thôi. Thì đó là một cái, thực ra nó liên quan nhiều hơn về cái cách mà mình suy nghĩ rằng là sẽ có một người khác chịu trách nhiệm cho những gì mình làm ra. Cảm giác nó rất là thú vị. Tuy nhiên là với bản thân của mình, ví dụ như khi mình đi làm mình sẽ hy vọng là có một cái manager ở đó, xong rồi manager sẽ nói cho mình biết là mình phải học cái skill nào, bây giờ mình cần phải học kỹ năng nào, rồi bây giờ làm sao mình học cái kỹ năng đó, rồi manager sẽ đứng ra bảo lãnh để kiếm cho mình là làm sao để có tiền từ công ty để mình đi học những cái đó, vân vân và vân vân. Thì có cảm giác giống như là mình có một người cha hoặc người mẹ ở trong công việc để mà cái gì cũng lo cho mình hết. Thì ở Official mình, trong cái môi trường của mình thì chuyện đó không xảy ra được. Tức là mình phải tự chịu trách nhiệm cho bản thân của mình. Tức là mình phải tự chịu trách nhiệm trong việc mình đưa ra những quyết định về mặt dự án, mình phải chịu trách nhiệm trong việc đưa ra những quyết định rằng là người nào mình muốn làm việc chung, người nào mình không muốn làm việc chung nữa, và mức lương mà mình muốn nhận cho bản thân mình. Thì đương nhiên là với cái việc mình phát triển bản thân mình cũng phải tự chịu trách nhiệm rằng là mình muốn phát triển cái gì và mình muốn tìm hiểu về những cái kỹ năng nào. Thì công ty không thể cho mình câu trả lời đó được. Thật ra là công ty hy vọng rằng là bản thân mình phải tự tìm ra được rằng là mình muốn cái gì, mình muốn học tiếp theo là cái gì. Và ở đây Official chỉ có thể cho mình biết được rằng là nếu như bây giờ bạn muốn học cái đó, bạn muốn học kỹ năng đó, bạn muốn phát triển theo cái hướng này thì có những cách nào để bạn phát triển được. Ví dụ như là công ty mình có Office, thì Office là nó có một cái gọi là nó có một cái chương trình là nó tặng sách cho các thành viên trong công ty đi. Thì ví dụ như khi mà bạn suy nghĩ rằng là một thời gian mà làm data rồi bạn suy nghĩ bạn muốn học về BI, Business Intelligence đi, thì bạn hoàn toàn có thể raise một cái request lên cho Office. Bạn nói là bây giờ tôi muốn mua cuốn sách về BI, và Office sẽ tặng một cuốn sách về BI để bạn đọc. Hoặc là sau một cái thời gian mà đọc cuốn sách bạn nói rằng là bây giờ tôi muốn học chuyên sâu hơn, thì bạn có thể sẽ raise một cái request cho một cái team gọi là OTOS. Thì OTOS sẽ cho bạn biết rằng là trong nội bộ Official mình có ai có thể dạy cho bạn được về BI hay không. Còn nếu bây giờ trong nội bộ không có thì bây giờ công ty có thể nào mà giúp cho bạn tìm một người ở ngoài dạy cho bạn được về BI hay không. Thì cái đó là cái sự hỗ trợ của công ty ở đây không thể hỗ trợ cho bạn theo kiểu là bạn phải học A đi, bạn phải học B đi được. Vì bản thân cái đó phải là thứ mà bạn muốn học. Bạn cứ hình dung đơn giản rằng là khi mà mình làm chủ cuộc đời của mình, ví dụ như 10 năm nữa, 15 năm nữa, mình muốn làm cái gì, mình muốn gì với cuộc đời của mình, điều gì khiến cho mình hạnh phúc, điều gì khiến cho mình buồn, cái thứ gì mà nó khiến cho cái ngày đi làm của mình giống như là không phải đi làm, mình đi chơi vậy. Có những cái thứ mà chỉ có bạn trả lời được, không có một manager nào hay là không có một cái người nào ngoài bản thân bạn trả lời được hết. Thì cái đó công ty không có làm được gì. Nhưng mà khi mà bạn muốn thử một cái này hoặc cái kia, hoặc là bạn muốn học một cái này một cái kia, thì công ty có rất là nhiều cái phương tiện, có rất là nhiều cái công cụ để mà hỗ trợ cho bạn. So there's a word we hear a lot in the company called the element. Yeah. What is the element? Is it linked to the training? Element là cái mà ok. Thế thì khi mà mình đi học hoặc là mình đi làm thì thường nó sẽ có một số cái kỹ năng, mình gọi là mình có 3 vòng tròn. Vòng tròn thứ nhất là những cái thứ mà mình rất là giỏi, những kỹ năng đó. Có một cái vòng tròn là cái vòng tròn mà mình rất là thích, tức là cái vòng tròn mà ở đó nó là cái mà khiến cho mà mình có thể một ngày mình bỏ 10 tiếng, 12 tiếng cho nó, mình không hề cảm thấy mệt. Tức là mình có 2 vòng tròn, là cái mình thích và cái mình giỏi. Nhưng ngoài ra nó có một cái vòng tròn nữa, là cái vòng tròn mà ở ngoài người ta sẵn sàng trả tiền cho những cái kỹ năng đó. Và đôi khi thì có những cái kỹ năng mình thích, mình giỏi mà ở ngoài họ trả rất là cao tiền. Nhưng có ví dụ như là lập trình chẳng hạn đi,
hoặc là data visualize, tức là vẽ được data ra đi. Nhưng có những cái kỹ năng này thì lại được trả ít tiền hơn một chút, ví dụ như là kỹ năng đàn piano chẳng hạn. Nhưng mà thì theo bản thân của mình thì khi mà bạn tìm ra được một số cái kỹ năng nào đó nhất định mà nó nằm ở khoảng giữa của ba vòng tròn, tức là cái kỹ năng đó bạn vừa giỏi, bạn vừa thích nó, mà ở ngoài có người họ sẵn sàng trả tiền cho cái đó của bạn, thì khi đó, khi mà bạn phát huy tốt nhất cái kỹ năng đó thì bạn sẽ khiến cho cái thế giới này nó tốt hơn, mà bản thân bạn cũng sẽ hạnh phúc hơn khi mà bạn phát triển bản thân mình và bạn đi làm. Okay.